Alo, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình sẽ nấu sữa đậu nành nè, hoặc là làm đậu hũ trắng. Rất là đơn giản luôn, chỉ với đậu nành hạt thì các bạn làm ra được rất là nhiều cái món ngon. Từ sữa đậu nành đến đậu hũ trắng, hoặc là cái món chiên ăn vặt cũng ngon nữa. Rất là dễ dàng. Thì bây giờ mời các bạn mình cùng vào bếp để thực hiện các món ngon từ đậu nành tươi này nha. Ở đây thì mình dùng 300g đậu nành. Chút nữa các bạn cho nước vào mình xay ra rất là nhiều. Thì đậu nành này rửa sạch xong rồi các bạn để đây mình ngâm qua một đêm. Ngâm đến khi nào mà các bạn thấy cái lớp vỏ ở bên ngoài nó tróc ra vậy nè. Thì vậy á, đậu nành nó mềm mình xay nó mới mịn được. Xả cho nó sạch lại với nước ha, có thể đãi bớt cái phần vỏ đi. Thì đậu nành này á, các bạn chia ra làm 2 lần để mình xay. Và mình xay cùng với 3 lít nước, tương đương 300g đậu nành hạt. Xay từ từ vậy nè, xay cho đậu nành nó mịn luôn á. Thì các bạn xay xong rồi cái mình tắt cối rồi cái mình xay tiếp. Xay khoảng vài lần rồi cho hết phần đậu nành ra cái nồi này, để chút nữa mình nấu luôn. Và lựa cái phần xác vả đậu này. Các bạn vắt cho nó khô ráo luôn ha. Đây là cái phần sữa này cũng đậm đặc á. Nếu như mà các bạn thích loãng hơn có thể dùng đến 4 lít nước cũng được nữa. Rồi cho cái phần bã này qua bên, chút nữa mình dùng sau. Hớt cái phần bọt ở trên của sữa nè, cho cái phần sữa nó được trong hơn ha. Rồi bây giờ bắt lên bếp sẽ nấu. Các bạn để lửa vừa thôi, mình nấu cho nó sôi lên. Trong thời gian nấu á, thì các bạn nhớ khuấy nha, không thôi là đậu nành nó bị đóng ở dưới đáy nồi á. Có bọt á, thì mình sẽ hớt bọt này bỏ đi để phần sữa nó trong hơn. Rồi mình sẽ để lửa nhỏ và mình nấu trong vòng 10 phút cho sữa nó chín. Và trong thời gian nấu thì thỉnh thoảng các bạn nhớ khuấy. Tiếp theo á, để làm cái phần đậu hũ thì mình dùng đây là 2 trái chanh. Chanh cũng nhỏ thôi, còn nếu mà trái lớn quá thì các bạn dùng 1 trái là cũng được. Cắt ra. Chanh này cái loại chanh có hạt á, cho nên là cái trái nó cũng nhỏ. Rồi mình sẽ vắt lấy cái phần nước cốt. Một chút nữa sẽ lựa cái phần hạt bỏ đi ha. Thì nếu mà nước chanh này các bạn lường khoảng 4 muỗng canh. Mình vắt cho hết luôn. Rồi lựa cái phần hạt bỏ đi. Cho vào 1 muỗng cà phê muối. Trộn đều lên cho phần muối nó tan. Thì ngoài nước chanh các bạn cũng có thể thay bằng 3 muỗng canh giấm. Phần sữa này mình nấu được 10 phút. Thì sữa nó sôi vậy là nó chín rồi đó. Các bạn nấu khoảng 10 phút là nó chín nè. Rồi phần này nếu mà thích uống sữa đậu nành thì bây giờ mình sẽ múc nó ra để có sữa đậu nành. Mình sẽ múc ra 1 ly nha. Phần còn lại thì mình làm tàu hũ trắng. Đây 1 ly sữa nóng. Phần còn lại này các bạn sẽ cho muối và chanh hồi nãy á, mình cho vào. Vừa cho thì các bạn vừa trộn đều vậy nè. Khi mà chanh vào á, nó sẽ kết tủa thì sữa đậu nành của mình nó sẽ lợn cợn vậy nè. Vậy là được rồi đó, mình sẽ tắt bếp luôn. Chuẩn bị cái miếng vải mùng hoặc là cái vải thưa cũng được nữa. Mình sắp nó lại 2-3 lớp. Cho cái phần sữa mình cho hết ra đây luôn. Lót ở bên dưới là cái gỗ để cho nó thoát nước á. Rồi sẽ phủ cái khăn đậy kín lên trên. Để chút nữa mình dằn cái mặt ở bên trên á. Các bạn sẽ dùng cái vật nặng để mình đè lên. Thì mình dùng cái nước này nè, đè lên cho nó nặng thì cái nước nó ra nhanh á. Ở bên dưới thì các bạn lót cái chén vậy nè để cho phần nước nó gõ xuống, nó không có bị động ở dưới cái thau. Rồi mình để yên từ 15 đến 30 phút. Phần bã đậu nành các bạn cho vào đan củ khoai lang. Mình dùng cái loại khoai lang nghệ, bào sợi nhỏ nhỏ ra ha. Bào vô á, chút chiên lên nó giòn và nó ngọt nữa. Mình sẽ cho vào đây bột năng để tạo cái độ dai cũng như là giòn nữa. Muối, hạt nêm, đường và tiêu. Mỗi thứ thì khoảng muỗng cà phê thôi. Phần này thì các bạn điều chỉnh lại.
tỏi phi hay là hành tím phi á, mình cho vào muỗng canh. Rồi mình sẽ trộn đều nha. Cái bã đậu nành này á, các bạn làm món chiên này cũng ngon, hoặc là mình làm trong cái món mà khổ qua kho chai cũng ngon nữa. Trộn thật là đều lên, có một chút bột vô á, thì nó kết dính dễ hơn. Các bạn trộn cho nó đều gia vị thì cái phần này nó sẽ có cái độ kết dính vừa luôn á, nó không có bị khô đâu. Để đây một chút, quay trở lại thì mình để được nửa tiếng. Nếu như các bạn thích cái phần tàu hũ trắng mà nó mềm hơn á, thì mình cho nó gõ nước ít thôi. Còn nếu mà mình thích cho nó dai dai á, thì đè cho nó thời gian lâu thì phần tàu hũ nó sẽ dai. Mình lấy ra hết luôn, mình để vậy nè, nó dai á, thì các bạn ăn tàu hũ trắng là mình chiên lên hoặc là mình kho xả ớt cũng ngon. Còn nếu mà thích cho nó cái độ dày nó dày hơn thì các bạn lót ở trên cái gỗ nhỏ thôi. Mình lót cái gỗ hơi lớn cho nên là nó mỏng, dai, dẻ, không có quá bở đâu. Cắt ra những cái miếng nhỏ nhỏ nè. Tàu hũ trắng này là nó chín sẵn rồi, các bạn có thể ăn trong mình nấu canh ăn cũng được, hoặc là mình chiên giòn lên chấm tương ớt, kho xả ớt, làm được tất cả các món chay luôn. Dễ dàng, chỉ với đậu nành mà mình xay ra thôi, chanh và muối để có ngay cái món tàu hũ trắng, không có bị bở đâu. Các bạn mua thì người ta làm sẽ cái lượng nước nó nhiều hơn, cho nên là cái miếng tàu hũ nó sẽ mềm lắm. Và đây là sữa đậu nành nè. Đậu nành này thì các bạn có thể uống nóng này nè, uống nóng cũng rất là tốt. Còn không thích uống nóng thì mình cho đường đá lạnh để có được cái ly sữa đậu nành lạnh, vừa ngon mà vừa tốt nữa. Các bạn có thể nấu sữa đậu nành nhiều, mình cất vào ngăn mát tủ lạnh để uống từ từ. Còn cái phần tàu hũ này chút nữa mình sẽ chiên lên. Quay trở lại cái phần chả này, nãy giờ mình để đây á, cho nó ngấm gia vị. Bây giờ mình trộn đều nó lên, sẽ vo thành từng viên để đem chiên. Nó có độ kết dính vậy nè, thì các bạn vo lại á, một chút nữa mình chiên lên nó mới ngon, nó không có bị rời. Để cho nó hơi dẹp một chút cho nó nhanh chín á. Cũng làm tương tự với những cái phần còn lại nha. Vo cho nó hơi tròn, xong rồi cái mình đè hơi dẹp dẹp. Chiên lên á, thì ở bên ngoài nó sẽ giòn giòn. Làm xong rồi các bạn để qua cái dĩa nè, làm lần lượt cho đến hết phần chả. Xong rồi các bạn chuẩn bị chảo dầu, mình có thể đem chiên ngay luôn. Chả chiên giòn, ăn cùng với rau cải nè, mình cuốn ngon lắm. Dầu sôi thì các bạn hãy thả vào chiên. Chiên vậy nó giòn và nó không có bị bể nữa. Chiên cho nó vàng hai mặt chả. Các bạn cũng đảo sơ sơ và mình chiên lửa nhỏ thôi, đừng có lớn quá, cho nó vàng đều là được à. Ở bên ngoài nó giòn gụm luôn á, cho thêm khoai lang vào á thì nó giòn và nó ngọt. Rồi bây giờ mình sẽ vớt lên nha, cho nó ráo dầu. Các bạn gấp lên á, thì mình thấy cái độ giòn ở bên ngoài nhiều lắm. Để cho nó ráo dầu xong mà mình cho qua cái dĩa, ăn cùng với tương ớt, hoặc là mình cuốn với rau cải nè, mình chấm thêm nước tương chai nữa, ăn với bún cũng ngon luôn. Bên trong thì có độ xốp và thơm, còn bên ngoài á, thì áo một lớp rất là giòn. Rồi bây giờ thì mình sẽ ăn thử nha. Chấm vào tương ớt, thêm chút xíu maizena. Xin mời các bạn cùng thưởng thức. Giòn rụm luôn. Gia vị thì mình nêm cũng vừa, chấm vô thì nó đậm đà hơn là các bạn ăn không. Và đến đây thì mình chúc các bạn ngon miệng với những món ăn từ đậu nành của mình nha. Đừng quên đăng ký kênh, like và chia sẻ những video ủng hộ kênh mình. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.